Mỗi ngày thức dậy, thò chân xuống giường, tìm được đôi dép, quả là hồng ân Chúa ban. Và mình luôn cảm thấy biết ơn cuộc sống này. Dù có những lúc khó khăn, nhưng chính những điều đó giúp mình trân trọng hơn từng khoảnh khắc mình đang có. Có những điều tưởng chừng rất đơn giản mà ta lại quên mất ơn để cảm ơn. Một bữa cơm gia đình hay một bữa cơm trong nhà dòng thật ấm cúng. Tiếng cười của người thân, tiếng cười của những đứa trẻ hàng xóm hay vào nhà dòng để chơi. Hay chỉ là đơn giản bầu trời xanh trong những ngày nắng đẹp. Những điều nhỏ bé ấy lại chứa đựng biết bao nhiêu ý nghĩa trong cuộc đời. Chúng ta gặp gỡ và kết nối với rất nhiều người trong cuộc sống, bạn bè, gia đình, đồng nghiệp, hay thậm chí là những người xa lạ, những người quen trên mạng xã hội. Tất cả đều mang lại những giá trị đáng quý. Họ giúp chúng ta học hỏi, trưởng thành thêm và trân trọng cuộc sống này. Lòng biết ơn dạy mình khiêm tốn và nhận ra rằng mọi người xung quanh đều là những mảnh ghép quan trọng của đời mình. Nhìn lại những gì đã trải qua, mình luôn biết ơn những điều tốt đẹp đã đến và tất cả những thử thách đã giúp mình trở nên mạnh mẽ hơn. Khi biết ơn, ta sẽ thấy cuộc đời tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Mỗi ngày không chỉ là tồn tại, mà là sống trọn vẹn với tình yêu và sự trân trọng. Hãy cùng mình trân trọng mọi khoảnh khắc, mọi mối quan hệ và không ngừng biết ơn cuộc đời này bạn nhé. Biết ơn Chúa và biết ơn tất cả mọi người, vì tất cả những gì mình đang có đều là ơn Chúa và ơn của mọi người đã chia sẻ cho mình. Đặc biệt trong đời tu, mình không có gì, tất cả đều là ơn Chúa và sự yêu thương của mọi người. Xin tạ ơn Chúa và trân trọng tất cả mọi tấm lòng.